Bạn có thể đang nghĩ mua xe điện là cách tiết kiệm thông minh nhất, không tiền xăng, ít bảo dưỡng, lại hiện đại hơn. Nhưng nếu tôi nói, khoản đau ví nhất đôi khi không phải tiền điện, mà là ở pin, thời gian chờ sạc và cú mất giá sau vài năm thì sao? Rất nhiều người đang lầm tưởng khi chuẩn bị mua xe điện, không mất tiền mua xăng là chắc chắn tiết kiệm. Nghe thì đúng, nhưng đời sống không đơn giản như vậy. Một chiếc xe điện có thể rất êm, rất hiện đại, rất xanh, nhưng nó cũng có thể âm thầm lấy của bạn một thứ khác. Thời gian chờ sạc, sự chủ động trong những chuyến đi xa và cả cảm giác bất an mỗi khi phần trăm pin tụt xuống quá thấp. Xe điện đang là một xu hướng rất thật. Theo IEA Global EV Outlook 2026, năm 2025 thế giới đã bán hơn 20 triệu ô tô điện, nghĩa là cứ 4 chiếc xe mới bán ra thì có khoảng một chiếc là xe điện. Nhưng có một số liệu khiến mình phải suy nghĩ. Theo báo cáo PWCASEAN6 Iridinis 2025, tại Việt Nam 42% chủ xe điện được khảo sát nói rằng họ cân nhắc quay lại xe xăng trong lần mua tiếp theo, và trong nhóm đó 62% nhắc tới chi phí bảo dưỡng cao hơn kỳ vọng. Vậy, xe điện có hợp với nhà mình, chỗ sạc của mình, đường mình đi, túi tiền của mình và mức kiên nhẫn của cả gia đình mình hay không? Mến chào quý vị và các bạn. Nếu bạn cũng từng nghĩ xe điện chỉ đơn giản là sạc rẻ hơn đổ xăng, hãy đăng ký kênh để ủng hộ DECODE 360 lát, có thêm động lực làm tiếp những video bóc tách sự thật phía sau đời sống hiện đại. Và hóa đơn đầu tiên không nằm trong ví, nó nằm ở phần trăm pin. Khi tìm hiểu về xe điện tôi nhận ra rất nhiều thói quen nghe có vẻ đúng, nhưng lại có thể khiến mình vừa mất thời gian, vừa làm pin chịu áp lực nhiều hơn. Chẳng hạn, nhiều người vẫn nghĩ cứ sạc đầy 100% mới yên tâm, cứ để gần cạn rồi sạc một lần cho đỡ hại pin. Hoặc cứ thấy trụ sạc nhanh là cắm ngay, bất kể xe vừa chạy cao tốc dưới trời nắng nóng. Nghe rất bình thường, nhưng với pin lithium ion, đó lại là những vùng pin nhạy cảm nhất. Pin xe điện không giống bình xăng. Bình xăng đầy hay vơi thì bản chất, nó vẫn là cái thùng chứa nhiên liệu. Nhưng pin là một hệ hóa học đang làm việc liên tục. Nghiên cứu về tối ưu sạc pin lithium ion của nhóm tác giả có liên hệ với National Renewable Energy Laboratory chỉ ra rằng độ chai pin chịu ảnh hưởng bởi nhiệt độ, mức sạc pin và độ sâu xả pin hàng ngày. Hiểu đơn giản là pin không chỉ sợ dùng nhiều, nó còn sợ bị ép sống quá lâu trong trạng thái quá nóng, quá đầy hoặc quá cạn. Đặt chuyện này vào Việt Nam mới đáng suy nghĩ. Một chiếc xe vừa chạy cao tốc Hà Nội, Hải Phòng, ngoài trời gần 40 độ, cả nhà bật điều hòa, pin đã nóng, rồi vào trạm sạc nhanh cắm ngay dòng lớn. Một lần có thể chưa sao, nhưng nếu lặp lại như thói quen, bạn đang bắt trái tim của chiếc xe làm việc trong điều kiện căng hơn mức cần thiết. Chưa hết, nhiều người nghe quảng cáo sạc nhanh rồi nghĩ chuyện sạc chỉ như nghỉ uống ly cà phê. Nhưng theo Bộ Giao thông Hoa Kỳ, sạc nhanh DC thường đưa xe điện lên 80% trong khoảng 20 phút đến 1 giờ, tùy xe, trụ sạc và điều kiện thực tế, đặc biệt, càng gần đầy, tốc độ sạc càng chậm để bảo vệ pin. Vậy nên phần 80% lên 100% không phải lúc nào cũng đáng để chờ, nhất là khi bạn đang đi đường dài và chạm còn nhiều xe phía sau. Cách làm tỉnh táo là đừng xem 100% là trạng thái mặc định mỗi ngày. Với nhu cầu đi phố, đi làm, đưa con đi học, nhiều xe dùng pin NMC nên được sạc quanh mức vừa đủ. Thường khoảng 80%, còn sạc đầy chỉ nên để dành trước chuyến đi xa, theo khuyến nghị của hãng. Với pin LFP, một số mẫu xe lại cần sạc đầy định kỳ để hệ thống quản lý pin ước tính dung lượng chính xác hơn, nên đừng áp một công thức cho mọi loại xe. Đi xe điện không khó, nhưng nếu mình dùng nó bằng thói quen của xe xăng, cái giá phải trả có thể là pin xuống sức nhanh hơn, chuyến đi bớt chủ động hơn và cảm giác lo lắng xuất hiện mỗi khi con số trên màn hình tụt xuống quá thấp. Nếu pin làm bạn lo trên đường thì hóa đơn mới là thứ khiến mình tỉnh ra khi về nhà. Có một cái bẫy rất dễ gặp khi tính mua xe điện, mình lấy tiền xăng trừ tiền điện, thấy mỗi tháng tiết kiệm được một khoản, rồi tưởng như bài toán đã xong. Nhưng càng tìm hiểu, mình càng thấy cách tính đó nguy hiểm ở chỗ, nó chỉ nhìn vào phần sáng nhất của chiếc xe, còn phần âm thầm nhất thì lại bỏ qua. Một chiếc xe không chỉ tiêu tiền khi nó chạy, nó còn tiêu tiền khi mình mua bảo hiểm, thay lốp, gửi xe, lắp bộ sạc, chờ sạc, sửa chữa và đặc biệt là khi mình bán lại sau vài năm. Có những khoản rút thẳng khỏi ví, nhưng có những khoản không hiện ra ngay, giống như 45 phút chờ sạc mỗi tuần, vài lần cà phê trong lúc đợi. Một chuyến đi bị đổi lịch vì trạm đông, hay cảm giác bực bội khi cả nhà đang vội mà chiếc xe chưa đủ pin. Và phần nhạy cảm nhất của xe điện là pin. Theo McKinsey, bộ pin thường là khoản chi phí lớn nhất của xe điện, chiếm khoảng 30 đến 40% tổng chi phí của một chiếc xe BEV. Vì vậy, khi bán xe cũ, người mua không chỉ hỏi xe chạy bao nhiêu cây số, họ sẽ hỏi pin còn tốt không, còn bảo hành không, từng va chạm gầm chưa, nếu thay pin thì chi phí ra sao. Ở Việt Nam, nơi nhiều gia đình chỉ có một chiếc xe để đi làm, đưa con đi học, về quê,
đi tỉnh và xử lý việc gấp, một quyết định mua xe không thể chỉ dựa vào câu sạc điện rẻ hơn đổ xăng. Cách tính đúng phải là tổng chi phí sở hữu, giá mua, lãi vay, bảo hiểm, sạc, bảo dưỡng, gửi xe, khấu hao, thời gian chờ và rủi ro pin. Vì đôi khi, thứ làm mình mất nhiều nhất không phải là tiền xăng, mà là những chi phí mình chưa từng đưa vào bảng tính. Nhưng có một hóa đơn còn đáng sợ hơn tiền, đó là sự an toàn của cả nơi mình đang sống. Mình nghĩ nhiều bạn khi mua xe điện thường hỏi xe đi được bao xa, sạc nhanh bao lâu, tiền điện rẻ hơn xăng bao nhiêu. Nhưng có một câu hỏi rất ít người hỏi, hệ thống điện ở nhà mình, chung cư mình, hầm gửi xe của mình có thật sự sẵn sàng cho thói quen sạc mỗi đêm hay chưa? Ở nước ngoài, người ta hay nói về xe điện cùng gara riêng, bộ sạc tường lắp chuẩn và bãi đỗ rộng. Còn ở Việt Nam, thực tế khác hơn rất nhiều. Nhà ống trong ngõ nhỏ, hầm chung cư kín, ổ cắm dân dụng cũ, xe máy điện sạc ngay trong phòng khách, dây nối dài kéo qua góc nhà. Điều nguy hiểm đôi khi không nằm ở chiếc xe, mà nằm ở chỗ mình đối xử với việc sạc xe như đang cắm một cái quạt hay sạc điện thoại. Một chiếc xe điện, đặc biệt là ô tô điện, không nên được sạc bằng kiểu tiện đâu cắm đó. Nếu sạc tại nhà, tốt nhất phải dùng bộ sạc chính hãng, có tiếp điện, lắp đúng tải và đúng kỹ thuật. Với xe máy điện, cũng nên dùng ổ cắm chất lượng, có cơ chế tự ngắt khi quá dòng hoặc quá nhiệt, không cắm gần rèm cửa, thùng giấy, nệm, đồ dễ cháy. Nghe có vẻ nhỏ, nhưng rất nhiều rủi ro trong nhà, bắt đầu từ những thứ nhỏ, như một ổ điện nóng lên suốt nhiều tiếng mà không ai để ý. Còn nếu xe vừa bị cạ gầm, sập ổ gà mạnh, ngập nước hoặc va vào vỉa hè, mình nghĩ đừng vội cắm sạc ngay. Cụm pin của nhiều xe điện nằm dưới sàn. Nếu lớp bảo vệ pin bị tổn thương mà mình không biết, việc tiếp tục sạc có thể làm rủi ro tăng lên. Cách an toàn hơn là kiểm tra trước, nhất là khi xe có cảnh báo bất thường. Về cháy xe điện, mình không muốn nói theo kiểu hù dọa. Không nên khẳng định xe điện chắc chắn cháy nhiều hơn xe xăng. Điểm cần hiểu đúng là khi pin lithium-ion rơi vào German Runaway, việc cứu hộ có thể phức tạp hơn, có nguy cơ tái phát hỏa do strain energy, tức năng lượng còn mắc kẹt trong các mô đun pin chưa cháy hết. Tài liệu USFAFEMA về ứng phó cháy xe điện cũng nhấn mạnh các rủi ro như mất kiểm soát nhiệt, cháy trở lại, năng lượng bị mắc kẹt. Và câu chuyện này không chỉ dừng ở từng gia đình. Theo Bloomberg, đội xe điện toàn cầu đã tiêu thụ khoảng 367 TWh điện trong năm 2025 và có thể vượt 2.700 TWh vào năm 2040. Lưới điện toàn cầu cần hơn 800 tỷ USD đầu tư để đáp ứng nhu cầu sạc xe điện. Đặt vào Việt Nam, hãy tưởng tượng một chung cư lúc 7 giờ tối, điều hòa, bếp từ, bình nóng lạnh cùng chạy, rồi hàng trăm xe máy điện và ô tô điện bắt đầu cắm sạc dưới hầm. Lúc đó, xe điện không còn là câu chuyện riêng của một người mua xe nữa. Nó là câu chuyện của hạ tầng, của thói quen sử dụng điện và của sự cẩn trọng trước khi biến một công nghệ tốt thành một rủi ro không đáng có. Và sau tất cả, câu đáng hỏi nhất là chiếc xe đang phục vụ mình hay mình đang phục vụ nó. Mình nghĩ đây mới là điểm nhiều người dễ bỏ qua nhất. Xe điện không phải lựa chọn sai. Nhưng mua xe điện chỉ vì thấy người khác mua, thấy quảng cáo nói tiết kiệm hoặc vì cảm giác mình đang bắt kịp tương lai thì đó là một quyết định khá mạo hiểm. Bởi một chiếc xe tốt với người này có thể trở thành áp lực với người khác. Nếu nhà bạn có chỗ sạc ổn định, mỗi ngày đi quãng đường quen thuộc, chủ yếu chạy trong thành phố, ít đi xa đột xuất và gia đình chấp nhận việc lên kế hoạch trước, xe điện có thể rất đáng tiền. Nó êm, sạch, chi phí năng lượng thường dễ chịu hơn và phù hợp với nhịp sống đô thị hiện đại. IEA cũng cho thấy xe điện đang tăng rất nhanh trên toàn cầu, với hơn 20 triệu ô tô điện bán ra trong năm 2025. Nhưng nếu bạn ở chung cư, chưa có hạ tầng sạc rõ ràng, thường xuyên đi tỉnh, chỉ có một chiếc xe duy nhất cho cả gia đình, hoặc vay quá căng chỉ vì nghĩ tiền điện sẽ bù hết mọi thứ, thì nên dừng lại một nhịp. Để tìm hiểu và đặt câu hỏi khi có thêm chiếc xe điện, vì đôi khi câu trả lời không nằm ở chiếc xe điện mà nằm ở cuộc sống thật của bạn. Mình nghĩ xe điện là một bước tiến rất lớn của công nghệ, của giao thông sạch hơn và của một lối sống hiện đại hơn. Nhưng chúng ta xuống tiền cho một quyết định lớn khi chưa hiểu hết cái giá thật phía sau nó là một sai lầm. Một chiếc xe có thể tiết kiệm tiền xăng, nhưng nếu nó khiến mình mất chủ động, lo lắng mỗi lần đi xa, phụ thuộc hoàn toàn vào trạm sạc hoặc tạo thêm áp lực tài chính, sau vài năm sử dụng thì khoản tiết kiệm ban đầu chưa chắc đã là tiết kiệm thật. Sau tất cả mình nhận ra một điều, đừng mua bất kỳ thứ gì chỉ vì nó đang là xu hướng. Hãy mua khi nó thật sự khớp với cuộc sống của mình. Với xe điện cũng vậy, trước khi quyết định, hãy nhìn lại 30 ngày sinh hoạt thực tế của gia đình, mỗi ngày đi bao xa, sạc ở đâu, có đi tỉnh thường xuyên không? Chung cư có hạ tầng sạc không, bảo hiểm pin thế nào, và nếu bán lại sau vài năm thì mình có chấp nhận được mức khấu hao đó không? Khi hiểu rõ những điều này, bạn sẽ không mua vì cảm xúc mà mua bằng sự tỉnh táo. Nếu là bạn chọn xe điện hay xe xăng ở thời điểm này?
Hãy comment bên dưới để mọi người cùng tham khảo nhé. Và nếu thấy video này hữu ích, hãy xem thêm các video khác trên DECODE 360 Lab và đăng ký kênh để ủng hộ mình, có thêm động lực làm tiếp những nội dung hay và thực tế hơn trong thời gian tới. Cảm ơn và hẹn gặp lại.